Triệu Lệ Dĩnh và Đàm Tùng Vận không thể cứu vãn bộ phim. Yêu Dao, diễn xuất của Đàm Tùng Vận trong Yêu Dao bị đặt dấu hỏi, nhưng cư dân mạng đã bình chọn cô là nữ chính xuất sắc nhất trong các bộ phim truyền hình giả tưởng. Bộ phim truyền hình mới Yêu Dao của Đàm Tùng Vận đã gây tranh cãi vì sự không phù hợp giữa vẻ ngoài trẻ trung của cô và thế giới võ hiệp huyền ảo. Một cuộc khảo sát về các nữ anh hùng trong phim cổ trang đã tiết lộ bản chất thực sự, vẻ đẹp tiên nữ đích thực đến từ sự kết hợp hoàn hảo giữa khí chất và kỹ năng diễn xuất. Những nhân vật như Triệu Linh Diệc của Lưu Diệc Phi và Bạch Khiên của Dương Mịch với tâm hồn độc đáo của họ đã trở thành những hình tượng được yêu mến trong lòng khán giả. Các nữ anh hùng trong phim cổ trang không chỉ dựa vào ngoại hình, thay vào đó họ thổi hồn vào nhân vật của mình trong thế giới huyền ảo thông qua ánh mắt và sự đồng cảm. Bộ phim truyền hình mới Yêu Dao của Đàm Tùng Vận đã gây ra nhiều tranh cãi kể từ khi ra mắt. Nhiều khán giả chỉ trích diễn xuất của cô trong vai nữ chính giả tưởng là không thực tế, cho rằng vẻ đẹp trẻ trung của cô không phù hợp với bối cảnh giả tưởng và những cảnh khóc của cô thiếu cảm xúc. Giữa những tranh cãi này, cư dân mạng đã tạo ra top 5 nữ chính giả tưởng được yêu thích nhất với các nhân vật kinh điển góp mặt trong danh sách. Sự so sánh giữa các nhân vật mới và cũ này đã làm rõ hình ảnh nữ chính giả tưởng nên như thế nào trong mắt khán giả. Bộ phim tình cảm giả tưởng sao Tiêu Dao sao sở hữu đội ngũ sản xuất và ekip hàng đầu, nhưng việc quá phụ thuộc vào công thức an toàn đã dẫn đến cốt truyện đơn điệu, khiến cái kết dễ đoán ngay từ đầu. Đây không phải là một bộ phim dở, nhưng nó thiếu sự mới mẻ và cuối cùng dần chìm vào quên lãng. Có hai luồng ý kiến chính xoay quanh bộ phim tình cảm giả tưởng sao Tiêu Dao sao vừa kết thúc. Tôi đã xem hầu hết các tập và cảm thấy khâu sản xuất khá tốt, nhưng tôi đã không xem tiếp. Nó dường như có nhiều điểm tương đồng với các bộ phim tôi đã xem trước đây, trông khá cũ kỹ nên tôi đã không xem hết. Bất kể lý do là gì, kết quả đều như nhau, người xem không thể xem hết. Nó thuộc vào nhóm những người xem đến với một bộ phim mới với hy vọng tìm thấy điều bất ngờ nhưng lại thấy nó nhạt nhẽo và không thú vị. Đội ngũ sản xuất đứng sau bộ phim truyền hình ăn khách toàn quốc sao Quang BL sao, khả năng phân phối mạnh mẽ của Liu Bai Picture. Bộ phim tình cảm giả tưởng với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Hou Minh Hao cùng vai diễn quan trọng và vai khách mời đáng kể của Chao Lia Ying. Tất cả những yếu tố này kết hợp lại đã khiến bộ phim nhanh chóng kết thúc chỉ trong 11 ngày, bao gồm cả 13 ngày phát sóng VIP. Tính đến ngày 8 tháng 1, ngày cuối cùng dành cho thành viên, nhiều người dùng Double ước tính số lượt xem trung bình mỗi tập chỉ hơn 10 triệu, trong khi chỉ có 15.000 người đánh giá trên Double. Số lượt xem trung bình mỗi tập ước tính của người dùng Double cho sao Tiêu Dao sao. Nếu bộ phim hình sự có rating cao nhất cùng khung giờ, sao Punishment 2 vẫn còn nhận được sự im lặng từ khán giả, thì sao Tiêu Dao sao là một thất bại hoàn toàn, không được khen ngợi cũng không bị chỉ trích. Đây chính là kiểu phát sóng im lặng, rút lui lặng lẽ mà các nhà tiếp thị lo sợ nhất. Hơn cả hiệu suất dữ liệu, điều đáng bàn luận chính là cảm giác an toàn, mang tính đại diện cao mà sao Tiêu Dao sao thể hiện. Phim không hề được làm kém chất lượng, cũng không mắc bất kỳ sai lầm nào về mặt chỉ đạo. Ngược lại, nó đã chọn cách tiếp cận ít rủi ro nhất ở hầu hết mọi khía cạnh. Một đội ngũ hàng đầu, dàn diễn viên dày dạn kinh nghiệm, thể loại quen thuộc, biểu cảm dễ kiểm soát và cốt truyện ổn định. Xét riêng từng dự án, những lựa chọn như vậy là hoàn hảo, thậm chí là hợp lý. Tuy nhiên, khi những lựa chọn hợp lý tương tự liên tục xuất hiện trong thể loại phim tình cảm giả tưởng, những vấn đề cũ lại nổi lên. Sự an toàn đang trở thành một mô hình dễ sao chép. Người xem tìm thấy những yếu tố quen thuộc trong hầu hết mọi khung hình chỉ sau khi xem nửa tập, dẫn đến việc cư dân mạng gọi đùa nó là sự kết hợp của những bộ phim hay. Các bộ phim tình cảm giả tưởng chính thống đang phải gánh chịu hậu quả của điều này. Bài viết của Entertainment Capital về sự đồng nhất hóa của phim truyền hình tình cảm giả tưởng bắt đầu với sao Tiêu Dao sao, không nhằm mục đích đưa ra kết luận về bất kỳ tác phẩm cụ thể nào, mà là sử dụng bộ phim mẫu này để xem xét lại một vấn đề thực tế hơn. Khi các nền tảng ngày càng thận trọng và các tác phẩm sáng tạo trở nên bảo thủ hơn, liệu thể loại tình cảm giả tưởng từng tạo ra sức hút cảm xúc mạnh mẽ có đang dần bị xói mòn bởi chính những chiến lược an toàn của nó? Công bằng mà nói, vẻ đẹp trẻ trung của Đàm Tùng Vận là độc nhất vô nhị trong làng giải trí Trung Quốc. Cô ấy rất tự nhiên và hoạt bát trong các phim truyền hình về đời sống học đường và những bộ phim đời thường. Tuy nhiên, trong Tiêu Dao, nơi cô vào vai một nữ chính trong truyện cổ tích gánh vác nhiệm vụ và trải qua kiếp nạn trên trời, tính cách ngọt ngào này lại trở thành trở ngại. Trong phim, cô xuất hiện trong bộ váy tiên mỏng manh và sự ngọt ngào trong ánh mắt lấn át sự lạnh lùng và kiên cường mà người ta mong đợi ở nhân vật. Ngay cả trong cảnh khóc sau khi bị thương nặng trong kiếp nạn, cô chỉ truyền tải được cảm giác đau khổ, thiếu đi sự tan vỡ và bướng bỉnh của một nữ chính trong truyện cổ tích. Một khán giả thẳng thắn nhận xét, xem cô ấy đóng vai tiên, tôi luôn có cảm giác như cô ấy sắp rút ra một xiên táo gai ngào đường bất cứ lúc nào. Tôi hoàn toàn không thể đắm mình vào bầu không khí của thế giới cổ tích. Đây không phải lần đầu tiên Đàm Tùng Vận phải đối mặt với những lời chỉ trích về vai diễn của mình. Tuy nhiên, phim truyền hình giả tưởng đòi hỏi sự tương thích cực kỳ cao giữa khí chất của diễn viên và tính cách nhân vật. Chúng cần cả phẩm chất thanh thoát,
siêu phàm và phẩm chất gần gũi, đời thường. Đối với một nữ diễn viên ngọt ngào, ngây thơ, việc vượt qua khuôn mẫu này là vô cùng khó khăn. Tất nhiên, một số người hâm mộ bênh vực cô, cho rằng nhân vật ban đầu là một cô gái ngây thơ sẽ trải qua quá trình trưởng thành và biến đổi sau này, và còn quá sớm để đánh giá. Liệu Đàm Tùng Vận có thể xoay chuyển tình thế thông qua diễn xuất của mình hay không phụ thuộc vào màn trình diễn của cô trong những tập phim sau. Những tranh cãi xung quanh Tiêu Dao vẫn chưa lắng xuống, nhưng một cuộc thăm dò ý kiến cư dân mạng về nữ chính trong phim truyền hình Giả Tưởng đã khơi dậy làn sóng hoài niệm. Triệu Linh Ân do Lưu Diệc Phi thủ vai vững chắc ở vị trí đầu tiên, đôi mắt sống động và vẻ đẹp thuần khiết tựa như hoa sen của cô ấy đã thể hiện hoàn hảo sự ngây thơ và chính trực của công chúa Nam Chỉ, khiến cô trở thành ánh trăng trắng trong lòng người xem. Bạch Khương do Dương Mịch thủ vai nổi bật với khí chất người phụ nữ đẹp nhất tứ biển bát hoang, và cảnh tàn nhẫn móc mắt cùng cú nhảy kiên quyết từ Chí Tiên Đài đã khắc họa hoàn hảo tình yêu, thù hận, giận dữ và đam mê của một nữ thần. Tiểu Kiều do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai mạnh mẽ và đầy đam mê, và cảnh đỡ kiếm của cô đã trở thành một khoảnh khắc đáng nhớ và khó quên trong phim truyền hình Giả Tưởng. Kim Mịch do Dương Tử thủ vai biến hóa từ một cô gái ngây thơ thành một nữ thần hoa trải qua nhiều gian truân, với những cảnh khóc đầy cảm xúc. Nhân vật Long Khui do Lưu Thi Thi thủ vai chuyển đổi mượt mà giữa trạng thái đỏ và xanh, từ dịu dàng đến điên cuồng, trở thành hình tượng tiêu biểu cho sự trở lại ngoạn mục của một nhân vật phụ kinh điển. 5 nhân vật này lọt vào danh sách, mỗi người đều có những điểm nổi bật riêng, nhưng tất cả đều chia sẻ hai yếu tố cốt lõi: tính cách phù hợp và kỹ năng diễn xuất vững chắc. Vẻ quyến rũ thanh thoát của họ ẩn sâu trong từng thớ thịt, và cảm xúc của họ xuất phát từ trái tim, khiến khán giả tin rằng các nhân vật thực sự sống trong thế giới thần tiên đó. Nhìn lại những nữ anh hùng trong truyện cổ tích kinh điển này, không ai trong số họ chỉ dựa vào nhan sắc mà họ đạt được thành công nhờ sự bổ trợ lẫn nhau giữa nhân vật và diễn viên. Vẻ lạnh lùng của Lưu Diệc Phi hoàn toàn phù hợp với sự trong sáng của Triệu Lăng Tôn, lòng quảng đại của Dương Mịch bổ sung cho sự uy quyền của Bạch Kiên, sự đồng cảm của Dương Tử gánh vác niềm vui và nỗi buồn của Kim Mịch, sự kiên cường của Triệu Lệ Dĩnh đã thổi hồn vào sự bền bỉ của Bi Dao, và phong thái điềm tĩnh của Lưu Thi Thi phù hợp với sự dịu dàng của Long Khâu. Họ không chỉ là những gương mặt tiên nữ thông thường, mà kỹ năng diễn xuất của họ đã mang đến cho mỗi nhân vật một linh hồn độc đáo. Ngược lại, một số phim truyền hình Giả Tưởng hiện nay lại có các nữ chính luôn mặc váy voan trắng và áo choàng hồng với mái tóc bồng bềnh. Diễn xuất của họ chỉ tập trung vào việc duy trì vẻ ngoài giống như tiên nữ, với những giọt nước mắt gượng ép trong các cảnh khóc và hiệu ứng đặc biệt được sử dụng cho các cảnh hành động. Các nhân vật thiếu chiều sâu và nhạt nhẽo, khiến người xem khó có thể đồng cảm với họ. Cuối cùng, phẩm chất giống như tiên nữ của một nữ anh hùng Giả Tưởng không được tạo ra bởi những bộ trang phục cầu kỳ, mà bởi ánh mắt, biểu cảm và kỹ năng diễn xuất của nữ diễn viên. Nếu thiếu sự đồng cảm và kết nối với thế giới loài người, ngay cả bộ trang phục đẹp nhất cũng chỉ là một cái vỏ rỗng. Sau khi Ông Chú kết thúc, CCTV8 sẽ ngay lập tức giới thiệu bộ phim truyền hình hoàn toàn mới, Thiết Giao, với sự tham gia của Đàm Tùng Vận. Bộ phim này đã thu hút sự chú ý rộng rãi kể từ khi ra mắt, với nhiều người tin rằng đây có thể là thảm họa cuối năm của CCTV8. Xét cho cùng, đây là một tác phẩm gây tranh cãi, và tâm điểm của sự tranh cãi không chỉ nằm ở các diễn viên phụ. Nữ diễn viên chính, Đàm Tùng Vận, đã trở thành tâm điểm của cuộc thảo luận. Một số khán giả thậm chí bắt đầu đặt câu hỏi liệu nhân viên CCTV có gu thẩm mỹ kém hay không, hoặc liệu các diễn viên đơn giản là không thể tìm được vai diễn phù hợp với độ tuổi của mình. Hơn nữa, sự xuất hiện khách mời của Chao Lia Ying trong Tiêu Dao cũng không thể bỏ qua. Mặc dù chỉ là diễn viên phụ, sự xuất hiện của cô ấy ngay lập tức làm lu mờ vai chính của Đàm Tùng Vận, càng chứng tỏ rằng khán giả thích những diễn viên phù hợp với nhân vật hơn là những người gượng ép diễn xuất chỉ để nổi tiếng. Nếu Đàm Tùng Vận có thể vào một vai diễn phù hợp hơn với độ tuổi của mình trong Tiêu Dao, có lẽ sự nghiệp của cô trong các bộ phim truyền hình Giả Tưởng đã có một khởi đầu tốt hơn. Những tranh cãi xung quanh diễn xuất của Đàm Tùng Vận trong Tiêu Dao thực chất phản ánh một vấn đề phổ biến trong các bộ phim truyền hình Giả Tưởng hiện nay: ưu tiên ngoại hình hơn kỹ năng diễn xuất, và vẻ bề ngoài hơn sự phù hợp với nhân vật. Yêu cầu của khán giả đối với nữ chính trong phim truyền hình Giả Tưởng chưa bao giờ chỉ đơn thuần là xinh đẹp, mà là liệu họ có thể khiến khán giả tin tưởng vào nhân vật, và liệu họ có thể sử dụng kỹ năng diễn xuất của mình để thể hiện sự trưởng thành, niềm vui và nỗi buồn của nhân vật hay không. Cuộc thăm dò này cũng cho tất cả các diễn viên thấy rằng những vai diễn kinh điển sẽ không bao giờ bị thời gian lãng quên, và điều khán giả luôn nhớ đến là những nhân vật bằng xương bằng thịt, có tâm hồn và trí tuệ. Nỗ lực của Đàm Tùng Vận rất đáng khen, nhưng thể loại phim truyền hình Giả Tưởng cuối cùng cần một khí chất phù hợp hơn và kỹ năng diễn xuất tinh tế hơn. Hy vọng rằng các bộ phim truyền hình Giả Tưởng trong tương lai sẽ bớt dập khuôn và chân thành hơn, cho phép nhiều nữ anh hùng Giả Tưởng giàu cảm xúc hơn được lưu lại trong ký ức tuổi trẻ của khán giả, khi người xem nhận ra rằng điều họ thực sự quan tâm không nằm ở cốt lõi của bộ phim Giả Tưởng này, mà nằm ngoài cốt truyện chính. Động lực để tiếp tục xem của họ nhanh chóng giảm đi.
Tôi đã bỏ qua toàn bộ chuyện tình cảm giữa nam chính và nữ chính, tôi chỉ muốn xem những âm mưu trốn cung đình và hành trình tìm kiếm sự bất tử của vị hoàng đế. Sẽ tốt hơn nếu sử dụng cách tiếp cận của một bộ phim thần thoại để tạo ra một câu chuyện giả tưởng kiểu cũ, nếu không, ai cũng biết công thức tình cảm giả tưởng điển hình rồi. Cái gọi là bộ phim chắp vá, về cơ bản là sự tổng hợp của quá trình mà Momo đã đề cập. Mặc dù có thể không phải là sự chắp vá có chủ đích, nó chỉ đơn giản là tập hợp các biểu tượng từ cốt truyện phim tình cảm giả tưởng theo một con đường đã được chứng minh là an toàn. Việc áp dụng mô hình an toàn này có thể cải thiện hiệu quả trong quá trình sản xuất, nhưng việc áp dụng nó vào nội dung và ý tưởng câu chuyện lại quá thường quy. Đây là thuật ngữ mà ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình, trong nỗ lực giảm chi phí, cải thiện hiệu quả và tập trung vào các sản phẩm chất lượng cao, ngày càng ngại sử dụng. Phần bình luận trực tuyến tràn ngập sự hoang mang về cốt truyện. Kiểu phim truyền hình dập khuôn này chỉ đơn thuần là hoàn thành bài tập theo một công thức có sẵn. Ví dụ, nếu muốn khắc họa sự thông minh của nữ chính Tiểu Giao, chỉ chơi khăm hay trêu chọc giáo viên trong lớp là chưa đủ. Nó hời hợt và thiếu cảm xúc chân thực hay chi tiết. Cốt truyện thậm chí còn chưa đề cập đến việc Tiểu Giao yêu nam chính Hồng Diêm như thế nào, nhưng sau khi nghe về câu chuyện tình yêu bi thảm của Hồng Diêm với An Ninh, kiếp trước của Tiểu Giao, cô đột nhiên trở nên ghen tuông, tức giận và phớt lờ Hồng Diêm. Nếu biên kịch muốn làm một bộ phim ngắn, công thức này quả thực sẽ khiến mọi thứ trở nên dễ hiểu, giống như phim truyền hình Hàn Quốc 8 tập vậy. Quy tắc bất di bất dịch của cảnh hôn. Trong các phim truyền hình giả tưởng hiện nay, nam chính và nữ chính nên yêu nhau trong khoảng tập 5, 8, vì vậy hãy bỏ qua mọi thứ khác và chỉ cần ghen tuông. Không chỉ riêng tôi, mọi người trong phần bình luận đều thấy khó hiểu. Tôi cũng thích đọc những tiểu thuyết tình cảm ngọt ngào xen lẫn cay đắng với những màn ghen tuông và cãi vã, nhưng cảnh đột ngột, không có lý do này lại khiến người ta cảm thấy khó chịu. Nhà sản xuất AFI đã trực tiếp chia sẻ những ấn tượng tiêu cực của mình về bộ phim với Seoul. Về cơ bản, khi cốt truyện bắt đầu bị chi phối bởi mô típ, đã đến lúc phải đến điểm này. Thay vì những lựa chọn chân thực của các nhân vật, niềm tin của khán giả dần dần bị xói mòn. Một số người xem bắt đầu nghi ngờ động cơ của các nhân vật, một số liên tục kiểm tra bình luận để xem mình có bỏ lỡ điều gì không, và nhiều người khác thì đơn giản là bỏ cuộc và rời đi. Là một mô hình của phim truyền hình chất lượng cao, cũng giống như quy tắc 8 tập của phim truyền hình Hàn Quốc mà AFI đã đề cập. Ngay cả phim truyền hình Hàn Quốc, vốn đã đạt đến đỉnh cao của điện ảnh và truyền hình châu Á, cũng không thể hoàn toàn rũ bỏ được khuôn mẫu cũ về tai nạn xe hơi, mất trí nhớ và bệnh nan y. Năm 2025, Trung Quốc sẽ chào đón một loạt phim truyền hình giả tưởng mới với mô típ tóc bạc, vị cứu tinh và đường Mobius. Biên tập viên tiểu thuyết trực tuyến trong phim truyền hình Sao Tuổi Trẻ Sao giải thích về cách tiếp cận theo công thức của tiểu thuyết chất lượng cao. Trong các tiểu thuyết trực tuyến hướng đến nữ giới, cấu trúc giải Mobius thực chất là cách tiếp cận phù hợp nhất với quan niệm nhân quả truyền thống của Trung Quốc. Nếu khái niệm vòng lặp thời gian Mobius được áp dụng tốt vào cốt lõi nhân quả của Trung Quốc và nguyên tắc nghiệp báo, cả nhân vật lẫn người xem đều có thể thu được nhiều bài học quý giá. Biên kịch Xiao Bai thở dài, thật không may, các bộ phim truyền hình giả tưởng hiện nay chỉ sử dụng nó như một lớp vỏ bề ngoài, không muốn khai thác kỹ lưỡng, thậm chí không thể tạo ra một phiên bản giả tưởng thực sự của sao một ngày nào đó sao. Khi các khái niệm và biểu tượng nghe nhìn quen thuộc được sử dụng một cách dày đặc trong một khoảng thời gian ngắn, sẽ rất khó để tạo ra những biến động cảm xúc mới. Khi người xem thấy cảnh người chị cầm nến bị kiếm chiếm hữu linh hồn, họ chỉ có thể nghĩ đến Long Cui trong sao Trung Hiệp Tam Sao. Câu chuyện tình lãng mạn du hành thời gian gợi nhớ đến những tác phẩm gần đây hơn như Sao Nghìn, Đào Hoa Một Đời Sao và Sao Lin Chiang Xiên Sao. Tất cả đều được phát sóng chưa đầy một năm trước, thiếu cả chiều sâu logic lẫn cảm xúc. Việc ép buộc sử dụng bạn của nữ chính làm nhóm đối chứng cho sự biến đổi nhân vật của cô ấy thành phản diện, sự bỏ xem phim sau đó không kịch tính, nhưng lại vô cùng triệt đề. Khi được hỏi tại sao cô ấy không thể tiếp tục xem sau hơn 20 tập, Momo cười và nói, vì trò chơi tôi đang chơi có sự kiện lớn vào dịp Tết Nguyên đán, chiếm hết thời gian của tôi, và sau đó tôi đã ngừng xem, và tôi prosto không thể hứng thú để tiếp tục. Đây chính là thực tế của thời đại giải trí đa dạng. Nếu nội dung không xuất sắc hoặc đỉnh cao, sự chú ý của người dùng đương nhiên sẽ bị gián đoạn và thu hút bởi các hình thức giải trí khác. Đây chính xác là lý do tại sao Tiêu Giao Sao hầu như không để lại ấn tượng nào về mặt lan truyền. Nó thiếu những khoảnh khắc cảm động có thể được kể đi kể lại nhiều lần, nó không có điểm cốt truyện thỏa mãn đáng để giới thiệu, cũng như không có điểm nào đủ cực đoan, gây tranh cãi để đáng bị chỉ trích, khiến việc lan truyền hiệu quả trên mạng xã hội trở nên khó khăn.